muốn giới thiệu với các bạn một cái dòng xe đường trường của Honda mà lâu nay thì người ta có một cái tên gọi rất là mỹ miều cho cái loại xe này, đó là kỵ sĩ bóng đêm. Chiếc kỵ sĩ bóng đêm thực ra tên của đầy đủ của nó là Honda Shadow Phantom 750 VT750. Đây là dòng xe cruise của Honda mà đã được sản xuất lần đầu năm 83 và kéo dài tới bây giờ vẫn còn tiếp tục sản xuất. Trải qua nhiều cái thời kỳ thì nó được biến đổi lên và phát triển lên rất nhiều dòng. Tuy nhiên cái dạng Shadow thì đến năm 2010, năm 97 thì nó tách ra rất là nhiều cái dòng, ví dụ như là Shadow Euro hoặc là Shadow Euro, rồi Shadow Phoenix, Shadow Ace, rồi Spirit. Đó là nó cũng bắt nguồn từ cái dạng mà Shadow ra. Tuy nhiên hôm nay mình mang đến đây là một cái xe mượn của một người bạn, một cái xe Phantom Shadow nhưng mà là Phantom Honda. Chiếc Honda này cái hiệu Phantom lần đầu tiên xuất hiện là năm 2010 các bạn. Dòng cruise thì đối với lại thị trường Mỹ và châu Âu thì nó có nhiều cái chủng loại riêng. Về thị trường của Nhật Bản thì các bạn biết là Honda Shadow là rất là nổi tiếng, nó sản xuất thị trường trong nước lẫn nước ngoài. Shadow là một cái xe dành cho tuổi trung niên, cả ở nước ngoài cũng thế, tuổi trung niên có nghĩa là trên khoảng chừng 40 tuổi. Thì chắc chắn là các anh đi cruiser các anh sẽ rất rành về cái chuyện này, là mình không dám múa rìu qua mắt thợ các anh đi cruiser. Nhưng mà mình thì trước giờ không mô tô, mình chạy cái CB650 rồi đến bây giờ mình mượn thử một cái cruiser mình đi một tuần thì mình cảm nhận đấy, cruiser đặc điểm là theo mình cảm nhận nha, xin lỗi các anh thì cái đó là mình không phải là đánh giá, mình không có một cái gọi là gì chuyên môn, mình không phải là một chuyên gia, hoặc là mình không có nhiều cái dụng cụ thiết bị. Theo mình nghĩ là để đánh giá review một cái thiết bị, một cái xe thì nó cần là phải có kinh nghiệm nè, đúng không? Rồi thiết bị nè, đo lường ra thông số đàng hoàng, chứ không phải nói theo kiểu cảm nhận. Nhưng mà ở riêng mình thì trước đây mình làm một số clip thì mình có nói mình review, nhưng mà nó nói bậy các bạn. Mình xin lỗi cái chuyện đó. Hôm nay mình chỉ nói là cái cảm nhận của mình về một chiếc xe. Đương nhiên cảm nhận của mình có thể thô, rất thô, nhưng mà mình xin nói là mình cảm nhận về một cái xe nha. Chứ mình không dám đánh giá, mình không dám review, bởi vì mình lấy cái gì review, lấy tư chất gì review, lấy một cái quan điểm gì review. Mình chả có quan điểm gì, mình chả có kinh nghiệm gì hết. Nhưng mà mình chỉ nhận xét, mình cho cái nhận xét các bạn là đi một cái cruise là nó sẽ bồng bềnh, nó sẽ trôi bồng bềnh. Cái độ lớn, cái độ trường của cái xe nó về bề dài nó khá là dài so với lại một cái chiếc mô tô mà bình thường thì cái bề dài nó bề dài. Nhưng đặc điểm của những cái cruise thì các bạn biết là cái chiều cao in xe nó khá là thấp. Cái chiều cao in xe của chiếc Shadow Phantom này có chiều cao là 655mm. Để so sánh thì bình thường thì thường là những cái xe quay cúp như của ở ngoài thì khoảng những 750, 780. Còn một số những mô tô bây giờ là có cái chiều cao khoảng 780, 790 hoặc 800mm. Nhưng riêng cái này thì chiếc này thì là một mẫu xe có cái trọng lượng nặng nhưng mà cái trọng tâm thấp thuận lợi cho những người có cái chiều cao khiêm tốn, cũng như là có những người là không có chịu được cái sức nặng của cái xe. Mặc dù cái xe thì có cái sức nặng, như các bạn biết là cái xe sức nặng là 260 cân khi, và đồng thời là khi mà đó là trọng lượng khô, mà khi mà đổ đầy nhiên liệu đồng thời tất cả các nước rồi nhớt thì lên khoảng 280. Nên là cái việc mà vận hành của cái xe mình sẽ nói sau. Nhưng mà khi mà mình ngồi lên đồng thời là mình gọi là cái gì, mình xoay dở rất là tương đối là không có đến nỗi khó khăn như là những cái xe khác. Đây mình ngồi, các bạn nhìn thấy đây một cái xe cruiser đây đó, mình xoay tới xoay lui rất là thoải mái các bạn. Đây đẩy cho đi đây, rất
thoải mái, rất thoải mái. Okay. Nhớ lại thời niên thiếu, những năm 80 mấy mình có xem một bộ phim, chắc các bạn bằng tuổi mình năm nay 40 mấy cũng có từng biết là hồi đó có cái bộ phim là Terminator, là kẻ hủy diệt. Thì trong đó là có một diễn viên nổi tiếng là Arnold Schwarzenegger. Hồi đó là thần tượng của giới trẻ của mình và đặc biệt là mình. Thì Arnold Schwarzenegger trong bộ phim có điều khiển một cái xe cruiser, người ta gọi là cái dạng bopper, bánh trước bánh sau to, rồi cái dạng cruiser như thế này. Arnold có điều khiển cái xe như vậy. Thì ngay từ nhỏ thì mình tạo cho mình một cái gọi là thần tượng anh Arnold, đồng thời là cả cái xe nữa, bởi vì cái xe nhìn rất là ngầu. Khi mà mình cỡ những cái xe thì xe rất là ngầu. Thì hôm nay khi mà đã qua 40 mấy năm rồi, 40 qua 30 mấy năm thì mình mới có dịp là tiếp cận một cái xe cruiser. Nó có hai máy V-twin các bạn, máy V, cái máy nó hình chữ V, hai cái máy nó tạo lên một cái góc là 52 độ và cái dung tích của xe là 745cc các bạn. Có một cái điều mà khi mà mình mượn mình phát hiện ra là cái xe này mỗi một xi lanh, mỗi một máy là nó có 2 buji. Nó là 65 Nm. Thì so với lại cái 62 Nm kia của thằng 650 mình thì cũng không thể bằng được. Có nghĩa là thằng này gia tốc, thằng này đề ba cũng khó mà có thể mà theo được cái thằng CB650 của mình. 2 bô ống xả và đồng thời là cái máy twin, cái máy nó thiết kế twin, và tay lái cũng như hệ thống phuộc của nó, bánh sau và cái trọng tâm của cái xe. Đó là những cái mà mình kể để khi mà thiết kế một chiếc cruiser mà đối với lại nói đến Shadow Phantom là người ta mường tượng ra, người ta liên tưởng đến là như vậy. Cặp bô inox rất bóng các bạn, nước sơn bóng chìm rất đẹp, nước sơn bóng rất đẹp các bạn. Hệ thống lốp trước là 120 và lốp sau là 160 các bạn. Bình xăng và cái đồng hồ Contomet, đồng thời là các chi tiết ví dụ như là hệ thống máy, cái cục máy này, rồi hệ thống bô, rồi các cái cốt, rồi cái yên xe ngồi, yên ngồi. Nói chung là tất cả những cái chi tiết của một chiếc Shadow Phantom này là được thiết kế theo mình là liền lạc với nhau và hoàn hảo. Cái chất lượng thiết kế cũng mang tính sang trọng các bạn. Nếu các bạn nhìn kỹ vào cái nước sơn của nó, cái nước sơn của nó này cực kỳ bóng, rất bóng và bóng chìm mà rất sang trọng. Xe này, cái nước sơn của xe này, những cái điều mà làm cho cái xe này là hút tầm mắt và làm cho người xem là rất là thích. Cái dạng mà inox chất lượng. Cái xe này về giá trị của nó thì mọi người thì cũng biết rồi, search trên mạng biết rồi, thì cũng khá là dạng là xe đắt tiền. Đấy. Đó cũng là vì là các cái chất liệu mà tạo nên chiếc xe này nó cũng rất đáng giá các bạn. Cái Contomet của nó là có mai dặm ở phía trong, ở bên ngoài là km. Một cái điều mà để phân biệt giữa những cái dòng khác như là Shadow Phantom này so với dòng khác là đó là cái đồng hồ. Các bạn có thể nhìn thấy ở dưới cái đồng hồ này nó có chữ Shadow Phantom. Đây, Phantom. Đây, các bạn thấy đấy, bóng mờ Phantom. Đó. Shadow Phantom là một cái xe hướng đến sự tối giản đặc biệt. Mình chỉ nói cho các bạn thấy nhìn cùng tay lái này là chỉ có pha cốt, xi nhan, kèm. Bên này là đề và tắt động cơ khẩn cấp. Hết. Trên xe không có thêm bất cứ một cái nút nào, không có thêm bất cứ một cái ví dụ như là cái passing chúng ta hay thường thấy passing đó, không có luôn. Đây là cái xe là tối giản. Đồng hồ của nó là analog, đồng hồ, đúng rồi, cái đồng hồ này là đồng hồ, mặc dù đồng hồ kim á, nhưng mà ở dưới này có cái LCD nhỏ thôi, nhỏ xíu thôi. Đấy. Ở bên này thì chúng ta bật máy lên là chúng ta có thể nhìn là
báo số này, số 0 này, báo dầu này, báo nhiệt độ này, báo thông số máy, rồi đồng hồ cái đèn an ninh an toàn hết. Còn bên còn là chip này hết, chip rồi đến chip 2, rồi giờ đồng hồ, và đến một cái nữa là cái ô đô. Về vấn đề báo xăng thì mình được biết là xe này không báo xăng. Đó. Nó chỉ khi đèn vàng là cái đèn nhiên liệu nó bật lên khi mà còn 3,5 lít nữa. Tiêu hao nhiên liệu xe thì theo thông số của nhà sản xuất thì 100 cây số thì mất 4 lít. Có nghĩa là khoảng 25 cây số 1 lít xăng nếu mà đi đường chắc là điều kiện tiêu chuẩn. Nhưng mà nếu mà đèn vàng mà cái đèn nhiên liệu mà nó sáng lên á, thì là lúc là trong bình xăng nó còn 3,5 lít nữa. Bình xăng nó 13 lít này các bạn. Mà khi mà đèn mà đến mà đổ đầy, xong như khi mà đèn nó sáng là còn 3,5 lít nữa. Nên là chúng ta đến khi mà đèn sáng là chúng ta phải đi đổ xăng. Vì vậy là cái việc mà báo xăng trên đồng hồ là nhà sản xuất tối giản luôn là không có. Một cái điểm đặc biệt của cái xe này nữa là khi mà bật công tắc điện lên á, thì là đèn pha và 4 cái đèn xi nhan nó sáng các bạn. Vậy thôi, không cách gì tắt đi được. Chỉ khi mà pha cốt là chúng ta pha cốt thôi, rồi hoặc là xi nhan thôi. Còn khi mà bật công tắc lên là đèn pha, đèn lái và một các cái đèn xi nhan lên. Phanh của hệ thống thắng của Shadow á là nó là chỉ có 1 dĩa thôi, và 4 piston. Đây là 4 piston, không có ABS. Đến những đời sau này thì có, tuy nhiên thì những cái đời đầu thì nó cũng không có ABS. Chiếc xe đi mấy hôm nay trời nó mưa quá nên là mình cũng không có rửa được, thì các bạn thông cảm nhìn như vậy nha. Nhưng mà các bạn nhìn này, cái nước sơn bóng khủng khiếp không? Rất bóng các bạn. Hệ thống thắng của nó là thắng sau, thắng trước là thắng dĩa, 1 dĩa, mà thắng sau là thắng tang trống nha các bạn.